では、次にですね、日本の結婚式とかに使うブーケを作っていきたいと思います。tác phẩm tiếp theo là hoa được kết thành bó, thường được sử dụng trong dịp lễ kết hôn ở Nhật. 使用するお花はスイートピー、トルコキキョウ、スプレーバラのシーアネモネ、リキュウソウになります。 loài hoa được sử dụng ở đây là hoa đậu thơm, navy blue, hoa cát tường,hoa hồng trường, chia nemone và lá trầu nhập. Sweet pea を満遍なく組んでいきます。Ta bó hoa đậu thơm lại. Để 間に柔らかいリキュウソウを挟んでいきます。Kết hợp thêm lá trầu nhập.スイートピーは香りも楽しめます。いい香りがします。mùi hương của hoa đậu thơm rất thơm。たくさんのお花とたくさんの葉っぱを使っていきます。chúng ta sử dụng thật nhiều hoa đậu thơm và lá trầu nhập。スイートピーがある程度組み上がりましたら、次にトルコキキョウを入れていきます。tiếp theo là hoa cát tường。で最後に、暗くならないようにピンク色のシーアネモネを足します。để giảm đi không khí u buồn của màu tím, chúng ta sẽ kết hợp thêm hoa hồng trùmえ、3色のミックスで、紫、薄い紫、ピンク色合わせて可愛い感じに仕上げました。đây là tác phẩm được kết hợp giữa màu tím đậm, màu tím nhạt và màu hồng pha xanh tạo nên một bó hoa rất là đẹp.
これで完成になります。đây là tác phẩm hoàn thành của chúng tôi.